Titi ơi, về rừng rồi, xong cho tôi một cái sẹo hàm răng của con lên tay được không, để làm kỷ niệm. Không chịu à, thôi mà cắn tôi vài phát đi. Tôi quên, cắn một phát thôi, cắn đi. Một phát cũng không chịu cắn hả? Cắn đi, để mai mốt tôi nhớ Titi tôi nhìn lên dấu răng của con. Tôi không sợ đau không? Tôi là người cá mà, cứ cắn đi gì cũng sợ đau mà cứ không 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 gọi là sao? Sao Titi thương Tiun quá vậy, không chịu cắn à? Vậy thôi, đổi ý rồi.